Nếu bây giờ được lựa chọn một lần nữa thì chắc có lẽ vẫn yêu em như ngày xưa. Nếu bây giờ được lựa chọn điều anh ước mơ thì anh tin anh vẫn mơ như anh từng mơ, vẫn mơ rằng trọn đời này yêu em mãi, dù có tiếc nuối những đắng cay trong ngày mai. Vẫn mơ rằng trọn đời này anh trao đến ai, tình yêu trong anh sẽ mãi không bao giờ phai. Bởi vì một khi anh đã yêu là con tim anh đã dâng trao cho tình yêu. Dù đường tình yêu luôn khó khăn và đôi khi anh biết anh không được may mắn, chẳng cần bận tâm hay nghĩ suy, mình hy sinh cho ai đó sẽ được những gì. Đã yêu nhau thì cứ yêu đi, sẽ cho ta ngày tháng chẳng hề hoang phí. Và nếu bây giờ anh đây được nói một lời, nói anh còn yêu mãi một người, chẳng có bao giờ anh muốn xa rời, dù ngày mai tới là ngày sau cuối. Và nếu bây giờ anh đây được chết một lần, chiến cho tình yêu sẽ bất tận, chẳng có bao giờ anh thấy ân hận, chỉ cần em biết anh luôn hằng yêu.